Chắc hẳn nhiều người trong chúng ta đã từng rơi vào cái tình thế khá là bối rối khi mà phải đưa ra một quyết định mua sắm cực kỳ đắt đỏ, ví dụ như là một hệ thống điều hòa không khí chẳng hạn, mà gần như là phải đặt trọn niềm tin vào người bán. Thì hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một câu chuyện, một chiến lược của một công ty đang thay đổi hoàn toàn cuộc chơi đó. Họ biến cái gọi là niềm tin mù quáng thành sự hiểu biết thấu đáo cho chính khách hàng của mình. Đây, câu nói này chính xác là kim chỉ nam, là linh hồn cho toàn bộ cuộc cách mạng mà chúng ta sắp phân tích. Phải hình dung là trong một ngành kỹ thuật phức tạp như HVAC, nơi mà khách hàng thường không có lựa chọn nào khác ngoài việc tin người tư vấn, thì chiến lược này tạo ra một sự dịch chuyển cực kỳ nền tảng. Khách hàng giờ đây sẽ mua hàng bằng chính sự hiểu biết của mình. Và đây là lộ trình của chúng ta. Mình sẽ đi qua câu chuyện này qua 5 phần, bắt đầu từ việc nhìn lại vấn đề của thị trường cũ, rồi đến cuộc cách mạng thông tin, cách họ xây dựng giải pháp, tạo ra một hệ sinh thái cùng có lợi, và cuối cùng là tầm nhìn cho tương lai. Rồi, đầu tiên chúng ta hãy quay lại bối cảnh ban đầu một chút. Một cái thị trường mà có lẽ không ít người đã từng trải qua. Đó là cái cảm giác phải đưa ra những quyết định kỹ thuật vừa phức tạp vừa tốn kém, nhưng lại hoàn toàn mù mờ về thông tin, và chỉ biết dựa vào niềm tin mà thôi. Slide này cho thấy một sự đối lập không thể nào rõ ràng hơn. Nhìn bên trái mà xem, một thị trường nghèo nàn thông tin kỹ thuật, nó dẫn đến rủi ro và sự phụ thuộc hoàn toàn. Trong khi đó, ở bên phải, một mô hình hoàn toàn mới được xây dựng trên nền tảng dữ liệu, sự minh bạch, và quan trọng nhất là nó trao lại toàn bộ quyền quyết định vào tay khách hàng. Vậy thì, làm thế nào để khắc phục một thị trường vốn được xây dựng trên niềm tin mù quáng đây? Câu trả lời của họ không nằm ở việc cố gắng bán hàng tốt hơn, mà là phải tạo ra một cuộc cách mạng thực sự về thông tin. Và đây chính là bước đi đột phá của họ. Tiên phong xây dựng kênh B2C, tức là kênh tiếp cận trực tiếp đến người tiêu dùng cuối cùng. Phải biết là trong một ngành mà thường phải đi qua rất nhiều lớp trung gian thì đây là một cuộc cách mạng thật sự. Mục tiêu của họ không chỉ đơn thuần là bán hàng, mà là xây dựng một kênh giáo dục khổng lồ. Tầm nhìn thì rất táo bạo rồi. Nhưng làm thế nào để biến nó thành hiện thực? Giờ chúng ta hãy cùng nhau mổ xẻ cái cỗ máy kỹ thuật số đứng đằng sau toàn bộ cuộc cách mạng thông tin này nhé. Nền tảng của cỗ máy này không gì khác, chính là một thư viện kiến thức khổng lồ. Con số trên màn hình, 1.800, chính là số lượng trang thông tin chi tiết cho từng sản phẩm một, từ thông số kỹ thuật, so sánh ưu nhược điểm, cho đến hướng dẫn lựa chọn. Đây có thể coi là cả một kho vũ khí thông tin để khách hàng tự trang bị kiến thức cho mình. Nhưng mà điều thực sự thú vị ở đây là cái phạm vi nội dung nó cực kỳ toàn diện. Nó không chỉ dừng lại ở những thông số kỹ thuật khô khan, mà là cả một hệ sinh thái bao quát từng bước một trong hành trình của khách hàng. Từ lúc họ bắt đầu tìm hiểu cho đến khảo sát, lắp đặt, rồi vận hành và cả bảo trì sau này nữa. Dĩ nhiên rồi, để vận hành một cỗ máy nội dung khổng lồ như vậy, họ cần một cái xương sống công nghệ vững chắc. Theo lộ trình, họ sẽ triển khai hệ thống CRM để quản lý mọi tương tác với khách hàng một cách liền mạch, và còn ra mắt cả một ứng dụng di động cho phép khách hàng theo dõi tiến độ thi công và nhận nhắc nhở bảo trì một cách tự động. Một chiến lược mà thực sự bền vững thì nó phải tạo ra giá trị cho tất cả mọi người. Và cái mô hình này đã làm được một điều rất hay, đó là xây dựng được một vòng lặp giá trị mạnh mẽ, nơi mà tất cả các bên liên quan đều được hưởng lợi. Bản này cho thấy sự tài tình của mô hình này. Đối với khách hàng thì sao? Quá rõ ràng rồi, họ giành lại được quyền kiểm soát. Còn các kỹ thuật viên, các đại lý thì được nâng cấp từ một người thợ đơn thuần thành những chủ doanh nghiệp kỹ thuật số thực thụ. Và cuối cùng, các nhà sản xuất cũng giải được bài toán chặn cuối nan giải để đưa được sản phẩm cao cấp của mình đến đúng với khách hàng mục tiêu. Vậy thì tiếp theo sẽ là gì? Kế hoạch cho năm 2026 phải nói là rất tham vọng, nhưng họ cũng rất thực tế khi mà nhìn nhận những trở ngại, những thách thức cần phải vượt qua trên con đường phát triển của mình. Đây là những mục tiêu rất cụ thể cho năm 2026. Chiếm lĩnh 15% thị phần, một con số không hề nhỏ, đạt doanh thu 10 triệu đô la, và quan trọng là mở rộng mạng lưới lên đến 100 đại lý trên toàn quốc. Rõ ràng là những mục tiêu rất tham vọng. Dĩ nhiên, tham vọng lớn thì luôn đi kèm với thách thức lớn. Việc mở rộng mạng lưới nhanh như vậy sẽ đặt ra những bài toán về kiểm soát chất lượng đồng bộ, về việc phải đào tạo chuyên sâu liên tục, và cả việc quản lý xung đột một cách công bằng. Giải quyết được những vấn đề này mới chính là chìa khóa để giữ vững lời hứa về sự minh bạch và chất lượng với khách hàng. Cho nên điểm mấu chốt mà chúng ta cần rút ra ở đây là thế này. Đây không chỉ đơn thuần là một kế hoạch kinh doanh, nó thực sự là một bản kế hoạch chi tiết cho sự chuyển đổi của cả một ngành, thông qua việc giáo dục và trao quyền cho người tiêu dùng.
Đó chính là cách để xây dựng một thị trường bền vững và minh bạch hơn. Và câu chuyện này để lại cho chúng ta một câu hỏi lớn để suy ngẫm. Liệu cái mô hình trao quyền cho người mua bằng kiến thức này có phải là tương lai hay không? Không chỉ cho ngành HVAC mà còn cho bất kỳ ngành công nghiệp phức tạp nào khác. Cảm ơn mọi người đã cùng chúng tôi phân tích câu chuyện thú vị này.